Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trong video trước, mình đã chia sẻ với các bạn cách làm món gỏi bò tái chanh, một món gỏi dễ làm và cực kỳ thơm ngon. Hôm nay chúng ta sẽ cùng vào bếp để khám phá thêm một món gỏi hấp dẫn khác, đó là gỏi bò sốt Thái. Nếu các bạn yêu thích hương vị chua cay, giòn ngọt đặc trưng của các món Thái và các món gỏi thì chắc chắn không thể bỏ qua món này. Cách làm cực kỳ đơn giản nhưng hương vị thì thơm ngon vô cùng. Mời các bạn tham khảo những thành phần nguyên liệu và dụng cụ nhà bếp mình hay dùng ở dưới phần mô tả của video. Để món gỏi bò được ngon và hấp dẫn, việc chọn thịt bò phù hợp là rất quan trọng đó các bạn. Mình chọn phần thịt thăn hoặc là nạc vai. Đây là những phần thịt mềm, ít mỡ và thích hợp để làm gỏi. Thịt thăn nội hay còn gọi là thăn chuột là lựa chọn lý tưởng vì nó có độ mềm và ngọt nữa. Thịt bò tươi sẽ có màu đỏ tươi, không quá sậm màu hoặc tái màu. Tránh những miếng thịt có màu nâu hoặc xám vì nó có thể là dấu hiệu thịt đã cũ rồi đó các bạn. Ở đây thì mình có nửa ký thịt bò. Phần thịt bò này có những phần gân nhỏ. Khi làm món gỏi thì thịt mềm không bị khô bở nha, ăn rất ngon. Mình lọc bớt những phần mỡ và gân dày này ha. Sau đó cắt mỏng thành những miếng vừa ăn và để qua một cái thố. Tiếp tục sơ chế các nguyên liệu khác. Mình dùng ở đây là 3 đến 4 cây sả. Mình cắt phần non ở đầu, cắt lát nha, sau đó bằm nhuyễn sơ. Chuẩn bị thêm 20 g tỏi, mình cắt nhỏ và cho vào máy xay nhuyễn. Mình sẽ ướp thịt bò với 2 muỗng cà phê dầu hào, 1 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tỏi băm. Trộn đều cho thịt bò thấm đều gia vị. Ướp thịt bò với dầu ăn và dầu hào giúp cho thịt bò mình mềm hơn và đậm vị hơn. Mình bịt kín lại và tạm để trong ngăn mát tủ lạnh nếu mà chưa dùng tới nha các bạn. Cắt lấy một trái chanh vừa và vắt lấy nước cốt. Ớt sừng thì mình cắt sợi để trang trí ha. Gỏi Thái thường có vị cay đặc trưng. Mình dùng thêm 3 đến 4 trái ớt hiểm nữa nha. Xắt lát ra như thế này. Mình có ở đây là 3 trái xoài xanh, gọt vỏ và bào sợi. Các bạn nhớ lựa xoài Thái trái lớn nha. Vỏ xanh và còn cứng để khi mình trộn gỏi được giòn và thơm hơn ha các bạn. Mình cho xoài vào trong tủ lạnh hoặc là thêm vài viên đá lạnh để giữ độ giòn của xoài nha. Bây giờ thì mình sẽ đi làm nước sốt. Cho vào đây 3 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh đường, 2 muỗng canh tương ớt, 3 muỗng canh gia vị nấu lẩu Thái là sốt tôm dum đó các bạn. 1 muỗng cà phê bột ớt paprika, 1 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột nêm và nước cốt của một trái chanh. Khuấy đều cho tan gia vị. Bắt một cái chảo nhỏ lên bếp, cho vào đây 5 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho sả vào phi thơm. Khi sả đã chuyển vàng thì mình cho hết chỗ nước sốt vừa qua lúc nãy vào, khuấy đều lên. Đun sôi và mình rim trên lửa nhỏ khoảng 2 phút. Sau đó tắt bếp và để nguội. Nhớ là để thật nguội rồi mình mới trộn sốt nha các bạn. Không thì sẽ làm chín xoài đó, làm cho xoài không được giòn nữa nha. Bây giờ mình sẽ đi xào thịt bò. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm. Và cho phần ớt vào xào sơ luôn. Tiếp tục mình cho thịt bò đã ướp vào xào trên lửa lớn. Đảo đều và nhanh tay ha. Xào thịt bò trên lửa lớn giúp thịt bò không bị ra nước.
Khi thấy thịt bò chín khoảng 80% là mình tắt bếp nha. Để cho nguội trước khi trộn gỏi nha các bạn. Các bạn có thể chuẩn bị sẵn tất cả các nguyên liệu và trữ trong tủ lạnh. Đến khi dùng thì mình mới đem ra trộn nha. Bây giờ thì mình trộn gỏi luôn nè. Cho vào một cái tô lớn xoài cắt sợi. Sau đó là thịt bò. Và thêm vào 3 muỗng canh nước sốt. Trộn đều lên. Thêm xoài và rau thơm. Ớt cắt sợi nữa. Trộn đều sao cho xoài và thịt bò thấm đều nước sốt là được nha. Mình cho ra đĩa trình bày cùng một ít rau thơm và ớt tỉa hoa. Rắc thêm một ít đậu phộng rang và hành phi. Ăn kèm với bánh phồng tôm. Khi thưởng thức món gỏi bò sốt Thái, bạn sẽ cảm nhận được nhiều hương vị đặc trưng ngay từ miếng đầu tiên. Nước sốt Thái hòa quyện giữa vị chua thanh của chanh, một chút vị cay của ớt và hương vị đậm đà của nước sốt tạo nên sự kết hợp rất là hấp dẫn luôn. Những lát thịt bò mềm ngọt tự nhiên được xào vừa chín tới, giữ nguyên được độ ẩm và vị ngọt, kết hợp cùng nước sốt thấm đều tạo nên vị ngon khó cưỡng luôn các bạn. Các nguyên liệu từ rau củ như xoài xanh và rau thơm không chỉ mang lại màu sắc tươi mà còn tạo nên độ giòn, sần sật trong từng miếng ăn. Món gỏi bò sốt Thái là sự cân bằng giữa các vị chua cay mặn ngọt, mang lại một trải nghiệm ẩm thực trọn vẹn và đầy đủ cho vị giác. Cảm ơn các bạn đã xem video và cùng mình làm món gỏi bò sốt Thái thật ngon và hấp dẫn này. Nếu các bạn thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, share để bạn bè và người thân cùng biết đến. Và đặc biệt hãy đăng ký kênh của mình để không bỏ lỡ những video nấu ăn mới nhất nha. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Chúc các bạn luôn có những bữa ăn ngon miệng đầy niềm vui bên gia đình và bạn bè. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!